Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu và tiếp tục với mùa trung thu năm nay thì Diễm chia sẻ công thức bánh trung thu nướng nhân thơm và táo. Với công thức này thì mình sẽ dùng nồi chiên không dầu để mình nướng. Công thức bánh này thì nhanh gọn và đơn giản. Khi ăn thì nhân dẻo nè, có vị chua ngọt, kết hợp với vỏ bánh giòn giòn bùi bùi rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh trung thu nhân thơm và táo này với Diễm nha. Đầu tiên mình làm nhân bánh trước, thì ở đây Diễm có một trái thơm. Thơm thì mình lựa thơm vừa chín tới thôi nha, để nó có cái vị chua ngọt. Và cái mắt thơm nên to chút thì cái vỏ thơm nó sẽ mỏng, cái thịt thơm nó nhiều hơn. Thơm thì mình gọt vỏ và mình khứa những cái mắt thơm ra. Cái cách gọt thơm thì Diễm có chia sẻ trước đây rồi, mình có thể coi lại. Trái thơm này thì Diễm sẽ cắt ra làm đôi. Và khi ăn để cho cái nhân nó có cái độ giòn sực sực chút nó ngon thì mình giữ lại cái cùi thơm mình chỉ cắt bỏ cái phần nhỏ này thôi. Sau đó mình cắt ra thành từng cái lát mỏng nè. Rồi mình lại cắt nhỏ như vậy, làm rất là nhanh. Công thức hôm nay thì mình cần 500g thơm nha. Về táo thì Diễm thấy mình nên dùng táo xanh, hoặc là táo mà khi ăn nó có cái độ giòn và cũng là chua ngọt thì mình làm cái nhân nó mới ngon. Táo mình rửa sạch, sau đó mình gọt vỏ và mình bỏ cái hộp táo đi. Mình cũng cắt ra thành từng lát nè. Rồi mình cũng cắt nhỏ như là thơm vậy đó. Mình cần 100g nha. Đường thì Diễm cũng cho 100g và mình dùng đường cát. Bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp và mình sẽ sên. Mình để cái lửa lớn để mình nấu cho thơm và táo nó ra nước. Sau đó mình sẽ hạ xuống lửa trung bình. Và mình để ở đây, mình nấu cho nước nó rút lại. Thỉnh thoảng thì mình sẽ tới mình đảo lên chút ha, tránh cho lỡ bên dưới nó bị cháy đó. Đó, mình cứ để cho nó sôi nhẹ như vậy. Như vậy để cho cái nước nó rút lại vào, nó sẽ thơm và nó ngọt, nó đậm đà hơn. Thời gian thì Diễm có canh khoảng từ 10 cho tới 12 phút. Đó, khoảng 12 phút thì mình thấy cái nước nó rút lại như vậy. Thì Diễm có thêm ở đây là đường gluco. Nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng mạch nha, và mình cần 40g. Cái đường này thì nó giúp cho cái nhân mình nó có cái độ dẻo, đồng thời cái thơm mình nhìn nó sẽ có cái màu trong, vàng trong rất là đẹp. Còn nếu mà không có thì mình có thể bỏ qua. Đó, mình cho đường gluco vào. Và lúc này mình sẽ sên nhân nha. Mình để lửa trung bình và mình sên cho tới khi mà nhân nó tạo thành một khối. Và cái thơm mình nhìn mình thấy nó trong veo luôn. Chắc ăn nhất thì Diễm thấy mình nên cân. Cái nhân này ngon nhất là từ 250g cho tới 280g. Như vậy thì khi mà mình nướng cái nhân nó không còn quá nhiều ẩm, cái bánh nó không có bị nứt. Cái nhân nó cũng dẻo hơn. Sên nhân xong rồi thì mình cho ra cái chén và mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại sát lên trên mặt nhân như vậy. Và mình để cho nhân nguội nha, thời gian khoảng chừng 1 tiếng Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái lòng đỏ trứng muối. Công thức hôm nay mình làm 5 bánh, như vậy Diễm chuẩn bị 5 cái lòng đỏ trứng muối này. Và mình mang mình hấp hoặc là mình nướng nha. Trước khi hấp và nướng mình lăn qua rượu, sau đó mình phết tí xíu dầu mè thì cái lòng đỏ trứng muối nó sẽ thơm hơn. Nhân nguội rồi thì bây giờ mình đi chia nhân luôn. Diễm thoa tí xíu dầu lên tay nè, như vậy để khi mà mình cầm cái nhân nó không có bị dính. Và nhân này mình chia ra làm 5 phần bằng nhau, hoặc là mình cân thì mỗi cái viên nhân là 50g. Mình vo cho nó tròn như vậy, sau đó mình sẽ tạo một cái lỗ ngay giữa. Như vậy để khi mà mình cho cái lòng đỏ trứng muối vào mình cắt cái bánh ra nó sẽ nằm ngay giữa, nó đẹp hơn. Đó. Rồi lấy lòng đỏ trứng muối nè, mình cho vào và mình túm lại. Sau đó mình sẽ xe cho nó vừa tròn là được. Vậy là mình đã xe xong nhân rồi. Nhưng này nếu mà xe xong mình chưa có làm liền thì mình bọc kín lại nha. Diễm thì Diễm làm liền luôn. Bây giờ mình đi trộn bột bánh. Diễm thấy mình nên dùng cái thau nhựa đó, mình trộn nó không có bị dính. Và Diễm làm cho tiện thì Diễm dùng mật ong, mình cần 110g, hoặc là mình dùng nước đường thì công thức cũng y như vậy thôi. Để cho bánh nó thơm và nó có cái màu đẹp thì Diễm có thêm 8g bột kem trứng hay là bột sư tử. Tiếp theo Diễm có một cái lòng đỏ trứng gà, nhưng mà mình sẽ đánh tan nó ra và mình múc ra 8g thôi, tức là 1/2 cái lòng đỏ trứng gà này.
Còn 1/2 còn lại mình chừa tí xíu, mình sẽ làm cái hỗn hợp để mình phết bánh. Và cuối cùng thì mình có 25g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và bây giờ mình sẽ khuấy cho dầu nè, mật ong, trứng và bột kem trứng nó thiệt là đều. Lưu ý là mình phải khuấy cho nó đều nha. Tại vì nếu mà mình không khuấy cho dầu nó trộn đều vào trong mật ong thì lúc mà mình cho bột vào, cái bột mình nó sẽ dễ bị tách dầu. Đó, mình có cái hỗn hợp như vậy. Mình cân ra đây là 110g bột bánh hay là bột mì số 8, hoặc là mình dùng bột mì số 11 cũng được. Diễm dùng bột bánh hiệu của Thái Lan. Và bây giờ mình trộn bột cho nó đều với lại cái chất lỏng này. Lưu ý là bột làm bánh trung thu, bánh nướng thì mình không có dùng chất lỏng như là nước nha. Tại vì như vậy lúc mà mình làm xong cái bánh mình nướng nó sẽ bị mất nét. Mình chỉ dùng nước đường hoặc là mật ong thôi, hoặc là syrup. Đó, khi mà mình trộn xong thì mình thấy bột nó sẽ mềm dẻo như vậy. Thì lúc này mình mới cân thêm từ 35 cho tới 50g bột nữa mình cho vào. Làm như vậy để mình dễ điều chỉnh, tại vì mình dùng nước đường có thể nó đặc nó loãng khác nhau. Nếu mà mình dùng cái hiệu bột bánh như Diễm và dùng mật ong thì mình dùng tổng cộng 150g bột thì Diễm thấy nó vừa nhất. Đó, mình bóp vô thì cái miếng bột nó phải mướt và nó chắc như vậy. Nhưng mà mình ấn vào thì nó rất là mềm dẻo, như vậy mình tạo hình nó dễ, đồng thời cái bánh nó cũng giữ nét nữa. Mỗi bánh thì mình sẽ cân ra khoảng từ 40 cho tới 45g bột, Diễm cân 43g. Và mình sẽ mình xe cho cái viên bột nó tròn. Sau đó mình dùng cái mu bàn tay của mình đó, mình ấn cho cái miếng bột nó dẹp chút. Cái bánh này có 100g, như vậy cái bột nó cũng nhỏ, mình dùng cái tay mình làm thôi, mình không cần phải ép nó trên cái mặt phẳng. Đó, mình ép ra như vậy, rồi mình cho cái viên nhân vào ngay giữa, úp ngược lại. Rồi từ từ mình sẽ miết cái miếng bột cho nó áp sát vào cái viên nhân, rồi díp cái miếng nó lại như vậy, vừa xoay vừa kéo miếng bột. Cái bột mà mình pha đúng thì nó sẽ mềm dẻo, mình rất là dễ bột nhân. Rồi mình xe cho nó tròn mướt lại như vậy là được. Và mình sẽ bọc hết 5 cái viên nhân, rồi mình hãy đi đóng bánh nha. Tại vì cái này có 5 cái nên làm cũng nhanh đó. Để đóng bánh thì mình phủ một cái lớp bột áo bên ngoài. Cái này Diễm cũng dùng bột mì số 8 luôn nè. Và mình cũng phủ bột lên cái khuôn nha. Như vậy khi mà mình đóng xong thì sẽ dễ lấy ra. Mình chỉnh cái bánh nè chút xíu để cho khi mà mình để cái khuôn vào nó được dễ. Rồi mình ấn xuống, mình giữ khoảng từ 3 cho tới 5 giây. Cái khuôn này là khuôn 100g và bánh này cũng là bánh 100g ha. Vậy là mình làm xong. Thì hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cái cách nướng mình dùng nồi chiên không dầu nè. Cái nồi chiên không dầu này của Diễm thì vừa đủ 5 bánh luôn. Đó, mình xếp làm sao cho cái bánh nằm đều trong cái nồi chiên không dầu, thì khi vậy mình nướng nó dễ đều hơn. Và mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F trong thời gian là 8 phút. Sau khoảng 5 phút nếu mà mình thấy bánh nó vàng không đều thì mình có thể xoay bánh tí xíu ha. Diễm thì Diễm cứ để yên như vậy. Và sau 8 phút thì mình sẽ sờ lên mặt bánh, mình thấy cái mặt bánh nó đã cứng rồi. Thì bây giờ Diễm sẽ trở cái bánh để Diễm nướng cái phần đế. Tại vì thường nồi chiên không dầu cái nhiệt nó nằm ở trên. Nếu mà mình không trở thì cái đế bánh nó không có chín kỹ. Mình sẽ nướng thêm 5 phút ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F. Đó, khi mà lấy ra thì nhanh tay mình sẽ trở bánh lại. Và mình phun nước liền lên trên mặt bánh nha. Nếu mà mình không có cái chai phun nước thì mình cứ nhúng bánh liền vô một cái thau nước lạnh và sạch. Sau khi phun nước xong thì mình để ở đây cho bánh nguội khoảng 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi pha cái hỗn hợp phết bánh. Nửa cái lòng đỏ còn lại đó Diễm sẽ cho vào trong một cái chén nhỏ nè. Tiếp theo mình cho vào 1/2 muỗng canh lòng trắng trứng, 1/2 muỗng canh nước. Và mình có thêm khoảng 2/3 muỗng cà phê dầu mè để cho cái vỏ bánh mình nó được thơm hơn. Mình khuấy cho đều. Sau đó mình dùng cái rây mình rây lại nha. Để mình bỏ đi cái lợn cợn của lòng trắng trứng thì khi phết lên bánh cái bánh nó sẽ mướt hơn. Như vậy là xong. Bánh đã để nguội được 30 phút thì mình dùng cọ và mình phết một cái lớp mỏng cái hỗn hợp phết bánh lên trên như vậy. Sau đó mình sẽ tiếp tục mình mang nướng ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F thêm 8 phút nữa để cho cái mặt bánh nó vàng và bánh nó được lên màu đẹp hơn.
Còn nếu mà mình muốn nướng bằng lò nướng á, thì những video bánh trung thu trước đây Diễm có chia sẻ rồi, mình có thể xem lại nha. Đó, bánh khi mà vừa nướng xong thì mình cứ để ở đây cho bánh nguội, rồi mình hãy lấy ra. Đây là bánh Diễm đã để nguội được 2 tiếng, để Diễm quay gần cho mình xem. Ở dưới đế bánh ha, nồi chiên không dầu, vì vậy khi mà mình nướng cái đế như vậy thì cũng rất là ngon rồi, và nó cũng đã chín kỹ. Bánh nướng bằng nồi chiên không dầu thì Diễm thấy rất là nhanh, nhưng mà cái nhược điểm của nó là sẽ làm cho cái vỏ bánh nó khô hơn. Vì vậy á, bánh mình để nguội mình cần bọc thiệt là kín thì 3 tới 4 ngày cái vỏ bánh mới mềm được. Còn nếu mà mình thích mềm nhanh á, thì mình cho tí xíu muối nở vào. Nhưng mà Diễm thấy cái nhân này đó, mình ăn cái vỏ bánh nó giòn giòn bùi bùi như vậy nó lại hợp, tại vì cái nhân nó dẻo và đồng thời nó có cái vị chua ngọt. Bánh này mình bảo quản ở nhiệt độ phòng được 1 tới 2 tuần. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh trung thu. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.